Lâm Canh Tân liên tục bày tỏ tình cảm với Triệu Lệ Dĩnh. Liệu có phim giả tình thật sau Giữ Phượng Hành? Không chỉ có những kỷ lục khủng bị đánh bại mà Giữ Phượng Hành còn gây sốt bởi mối quan hệ giữa hai nam nữ chính Lâm Canh Tân Triệu Lệ Dĩnh. Trong phỏng vấn với tạp chí Nơ Mốt mới đây, Lâm Canh Tân được cho là không thể giấu nổi tình cảm của mình dành cho người bạn diễn lâu năm, Triệu Lệ Dĩnh. Theo 163 News, Lâm Canh Tân đã vô cùng tinh tế, chăm lo Triệu Lệ Dĩnh từng chút khi cả hai cùng nhau đối mặt với điều kiện thời tiết khắc nghiệt tại điểm quay. Cả hai chẳng khác nào một cặp tân hôn, liên tục có các cử chỉ ngọt ngào cùng nhau. Theo trang này nhận xét, tại phim Trường Hoành Điếm, Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh cùng nhau trải nghiệm cái nóng của mùa hè. Những lúc rảnh rỗi không ghi hình, cặp đôi thường cùng nhau ăn thịt nướng. Đến lúc chuyển sang khu vực Tượng Sơn, thời tiết lại trở nên mát mẻ hơn. Đây cũng là thời điểm mà nàng Thẩm Ly và chàng Hành Vân có nhiều cảnh mặn nồng, cảm xúc. Thế nhưng cả hai vô cùng thoải mái diễn với nhau, chẳng khác gì yêu thật, vì trước đó đã hợp tác trong Sở Kiều Truyện. Cuối cùng tại điểm quay Lệ Thủy, Lâm Canh Tân thú nhận rằng anh không giấu được lòng mình. Sao Nam và Triệu Lệ Dĩnh cười nói ríu rít cả ngày, cuộc sống không thể nào tốt đẹp hơn. Chốn cảnh nơi đây chẳng khác nào thiên đường, khiến anh không thể nào không bày tỏ tình cảm của anh dành cho đồng nghiệp lâu năm. Nhờ vậy mà khi vào phim, cả hai mới có những tương tác bùng nổ và thuyết phục, không làm người hâm mộ thất vọng, đặc biệt là những fan yêu thích hai diễn viên từ Sở Kiều Truyện. Phản ứng hóa học của cặp đôi Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân trong Giữ Phượng Hành vẫn rất bùng nổ. Phân cảnh Thẩm Ly bá đạo tỏ tình với Hành Vân khi phát hiện ra mình đã phải lòng chàng khiến người xem đổ rầm rầm, hết lời khen ngợi. Từng ánh mắt, cử chỉ của hai diễn viên đều khiến khán giả muốn chèo thuyền. Dù một số phân cảnh Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân để lộ dấu hiệu tuổi tác, nhưng nhìn chung tạo hình của cả hai vẫn rất đẹp mắt và cuốn hút. Những cảnh hành động, đấu võ của Triệu Lệ Dĩnh đều mãn nhãn. Không chỉ làm tốt vai trò diễn xuất, Triệu Lệ Dĩnh còn là giám chế, nhà sản xuất của phim, khiến người hâm mộ của cô hết sức tự hào. Tính từ đầu phim tới giờ, một trong những cảnh quay đáng nhớ nhất có lẽ là lúc Hành Vân bị ngã xuống nước rồi sau đó được Thẩm Ly cứu lên. Thực tế, phân cảnh này vốn không hề xuất hiện trong kịch bản ban đầu. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh cùng với Lâm Canh Tân đã bàn bạc với nhau và đề nghị thêm nó vào. Lý do là để bù đắp cho những tiếc nuối mà Sở Kiều Truyện từng để lại. Trong buổi phỏng vấn mới đây, Lâm Canh Tân tiết lộ rằng kịch bản ban đầu của Giữ Phượng Hành không hề có phân đoạn Hành Vân ngã xuống nước và được Thẩm Ly vớt lên. Tuy nhiên, anh và Triệu Lệ Dĩnh đã bàn bạc với nhau để thêm phân cảnh đó vào, mục đích là để bù đắp cho cái kết buồn của Sở Kiều Truyện trước đây. Thời điểm hiện tại, bộ phim Giữ Phượng Hành đang thu hút rất nhiều sự chú ý của khán giả. Tác phẩm này được đánh giá là có nội dung hấp dẫn, phản ứng hóa học giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân cũng được đánh giá cao. Trong phim, Triệu Lệ Dĩnh được khen ngợi nhiều về nhan sắc và diễn xuất. Cô có những phân cảnh đẹp xuất sắc, trong đó khoảnh khắc Thẩm Ly cứu Hành Vân từ dưới nước lên được khán giả ca ngợi hết lời. Để có khung hình đỉnh cao thế này, ekip làm phim phải có sự chuẩn bị kỳ công, tính toán cầu kỳ. Thế nhưng từ khung cảnh hậu trường, Triệu Lệ Dĩnh thực tế chỉ trang điểm nhẹ và sử dụng một chiếc bình tưới cây mà thôi. Tất nhiên, tiền đề của mọi chuyện vẫn là Triệu Lệ Dĩnh vốn dĩ đã đẹp hoàn hảo. Ngay từ trước khi lên sóng, phim đã đạt mốc 8,87 triệu lượt đặt trước trên nền tảng Tenon Video cùng hơn 18.000 điểm nhiệt. Sau 16 phút chiếu đầu tiên, phim phá mốc nhiệt 23.000, tới phút thứ 26, tiếp tục phá mốc 25.000 điểm nhiệt. Ngay lập tức phim lập kỷ lục là bộ phim phá mốc 25.000 điểm nhanh nhất trên nền tảng Tenon Video và điểm nhiệt liên tục tăng mạnh sau đó. Rating trung bình theo khốc vân của hai tập đầu Giữ Phượng Hành là 0,632 với chỉ số real time đạt đỉnh 0,7625, cao nhất của Đài Hồ Nam trong năm 2024.
Phim cũng đứng đầu hàng loạt bảng xếp hạng chỉ số truyền thông tại Cbiz. Dù sau đó rating của phim giảm nhẹ nhưng đa số cư dân mạng cho rằng rating lên xuống là chuyện bình thường, bởi phim phát sóng ở nhiều nơi và còn phụ thuộc vào chương trình đối đầu cùng khung giờ là gì. Giữ Phượng Hành xoay quanh mối tình nhiều trắc trở giữa Hành Chỉ thần quân, vị thần quân thượng cổ cuối cùng còn sót lại trong tam giới, và Bích Thương Vương xinh đẹp, mạnh mẽ Thẩm Ly. Thẩm Ly vì từ chối mối hôn sự bị sắp đặt nên chạy trốn đến nhân gian, vô tình được thanh niên người phàm Hành Vân cứu giúp. Cô nảy sinh tình cảm sau những ngày tháng ngắn ngủi ở bên anh. Ngay từ đầu, Thẩm Ly và Hành Vân đã định sẵn là không thể ở bên nhau. Tuy nhiên, Thẩm Ly không biết rằng Hành Vân lại là phàm nhân chuyển kiếp của Hành Trì. Bên cạnh đó, kỹ xảo trong những cảnh đấu phép đa số đều đẹp mắt, khiến người xem hài lòng. Chỉ có một vài phân cảnh nhỏ bị nhận xét kỹ xảo ba xu, trông khá giả. Bối cảnh trong phim, đặc biệt là cảnh ở nhân gian vừa nên thơ vừa bình yên khiến người xem say lòng. Nhạc phim của Giữ Phượng Hành cũng khiến người xem say mê khi có sự xuất hiện của giọng ca nổi tiếng Trương Bích Thần. Đoàn phim còn mời được nhiều diễn viên có tiếng đến làm khách mời như Từ Hải Kiều. Sau những tập đầu tiên, netizen đều dành những lời khen có cánh cho diễn xuất và phản ứng hóa học của áp giữa Triệu Lệ Dĩnh Lâm Canh Tân. Có thể nói, thời gian 7 năm sau lần hợp tác đầu tiên là cơ hội cho cả hai diễn viên chính trau dồi, nâng cấp kỹ năng diễn xuất. Khi đến với Giữ Phượng Hành, sự từng trải, chín mùi về kinh nghiệm trong nghề đã giúp họ một lần nữa gây bùng nổ mạng xã hội. Bên cạnh diễn viên chính, từ khóa, kỹ xảo phim Giữ Phượng Hành cũng được khán giả xứ Trung nhiệt tình tìm kiếm và dành lời khen cho phần kỹ xảo và cả bối cảnh phim, cho rằng đã lâu mới có một phim cổ trang tiếp hiệp xử lý phần kỹ xảo tốt đến thế. Ngoài ra, ca sĩ Trương Bích Thần, một trong những nữ hoàng nhạc phim Ngược Tâm, cũng góp giọng trong Giữ Phượng Hành, khiến khán giả vô cùng mong đợi.